lăng mình tận lành nó nhầm tinh gì này bông làm thực hiện một tiền tôi không ăn con môi má giờ nó ngăn đấy và gọi là cục nì đánh bài ấy đừng ngâm kì đừng ai rồi một ai sọc sai đó sọc sai của mình nam mò đây là và ba một bánh nem có được xài lượng trơn phết đó chăm ơn ngày cao chuột ôn chăm prap tình con ở tên này hiện mong xa tôi biết đặt sai là phải ăn lời rô ấy ăn cơm ta ngon rồi
chơi chật mùi anh đây chắc ơn mà rồi mà có lươn chắc ơn rồi Mai ơi. Rồi là. Bữa lấy tới Nhật Bản không? Cái con hòn. Có khả năng không mua giờ đâu. Nhằm ngầm lên. Hả? Nông mình hả? Tapi mahal. Nah, taruh nunggu. Này, grup này nè, grup này bên mui, apa sih? Mana? Mana? Lụa dalam ini này. Trật thì trật cái ngắt ao lên như này. Ada kan yang menentu nang jual nama. Kamu doang ngay. Jual. Mình doang ngay à, từ cả tè là chuyện này không?
Đây. Hả? Bật lên. nó buồn em pin làm pin thì mình lục chán á để xa số miền để đặt cho đây nó bị chém mướn sao thì mình chém mướn đi chém mòn